Con máy IK1 cho AK này, IK1 đây, đổi sang phần mềm điều khiển săn long LCA 100X1 đây, rồi di chuyển các trục bình thường. XYZ, ok. Rồi ok. Em quay trục chính đi. Ok. Em lưng hạ cho. Rồi đẩy phôi này, đấy, đẩy phôi đi vượt phôi, ok. Rồi chốt định vị. Ok. Đây, săn long LCA 100X1 đây. Ok rồi nhá. Thôi, ok rồi, đóng gói đi. Đóng gói chuẩn bị lên xe đi. Đống CA 100, đống IK1.